Chương 40. Bao nhiêu tấc đất bấy nhiêu tấc vàng. Tu Già Đa đi xem xét nhiều nơi, nhưng chưa có nơi nào đẹp đẽ và thanh tịnh bằng khu lâm viên của Thái tử Kỳ Đà, nằm sát thủ đô Xá Vệ. Chàng nghĩ nếu có được khu lâm viên này làm cơ sở lưu trú và hành đạo của Phật và giáo đoàn, thì đạo lý tỉnh thức sẽ được truyền bá sâu rộng trong vương quốc. Tu Già Đa tìm đến Thái tử Kỳ Đà xin gặp. Hôm ấy trong dinh thự của Thái tử có mặt một vị văn quan trong triều mà Tu Đạt Đa cũng có quen biết. Sau khi chào hỏi Thái tử và vị văn quan, Tu Đạt Đa trình bày ước muốn của mình và xin Thái tử nhường lại cho chàng khu vườn của Thái tử để làm cơ sở tu học và hoằng pháp cho Phật. Thái tử Kỳ Đà mới có 20 tuổi. Khu vườn này là khu vườn của vua Pasenadi ban cho chàng năm ngoái. Thái tử nhìn vị văn quan rồi nhìn Tu Đạt Đa, chàng nói: khu vườn ấy là của phụ vương tôi cho tôi, và tôi quý nó như vàng. Nếu ông có đủ vàng lá đem trải đầy khu vườn thì tôi sẽ nhường nó lại cho ông. Thái tử Kỳ Đà nói nửa đùa nửa thật, nhưng người thương gia trẻ tuổi lại không cho đó là chuyện đùa. Chàng nói: được rồi, tôi sẽ theo điều kiện của Thái tử đặt ra. Sáng mai tôi sẽ cho người chở vàng tới. Thái tử Kỳ Đà giật mình: tôi nói đùa đó mà, tôi không bán khu vườn của tôi đâu, ông đừng có chở vàng tới. Nhưng Tu Đạt Đa vẫn nghiêm trang: thưa Thái tử, ngài là một bậc vương giả, ngài đã nói ra lời nào thì chắc lời ấy không thể bị xóa bỏ. Rồi Tu Đạt Đa quay sang hỏi vị văn quan đang ngồi uống nước với Thái tử: thưa đại nhân, có phải đúng như vậy không? Vị văn quan gật đầu. Ông ta quay về phía Thái tử Kỳ Đà: vị thương gia cấp cô độc này nói đúng, thưa điện hạ. Đã không đưa giá ra thì thôi, một khi đã đưa giá ra thì ta không có quyền không bán. Thái tử Kỳ Đà đành nhượng bộ. Tuy nhiên chàng hy vọng rằng Tu Đạt Đa không có đủ vàng. Thái tử chỉ kịp nói gì thêm thì Tu Đạt Đa đã đứng dậy chắp tay tạ ơn và cáo biệt. Ngay sáng hôm sau, chàng cho người chở vàng tới lót khu vườn. Thái tử Kỳ Đà chứng kiến cảnh tượng lót vàng này và rất lấy làm kinh ngạc. Thái tử biết đây không phải là một chuyện mua bán tầm thường. Không ai bỏ ra một số vàng lớn như thế để mà mua một khu vườn giải trí. Phật và giáo đoàn của người chắc chắn là những nhân vật lỗi lạc lắm, cho nên người thương gia này mới phát tâm dũng mãnh như thế này. Nghĩ thế, Thái tử tới gần Tu Đạt Đa và hỏi thăm chàng về Phật. Mặt vị thương gia sáng lên. Chàng kể cho Thái tử nghe về con người của Phật, về đại cương giáo lý của người và về giáo đoàn của các vị khất sĩ. Chàng lại hứa ngày mai sẽ đến mời Thái tử đi thăm viếng Đại Đức Xá Lợi Phất, một vị cao đệ của Phật hiện đang có mặt tại thủ đô. Nghe Tu Đạt Đa nói, Thái tử Kỳ Đà cũng cảm thấy hứng khởi trong lòng. Lúc bấy giờ, người của Tu Đạt Đa đã chở vàng được 3 chuyến và đã lót được khoảng 2/3 khu vườn. Khi chiếc xe sắp đi chuyến thứ 4 thì Thái tử Kỳ Đà đưa tay ngăn lại. Thái tử nói với Tu Đạt Đa: thôi, ông lót từng ấy vàng đủ rồi. Phần đất còn lại là phần ta hiến tặng cho Phật và giáo đoàn. Ta cũng muốn góp phần vào công trình lớn lao và đẹp đẽ của ông. Ta nói như thế này, ông nghe có được không nhé? Cứ xem như là ông cúng đất, còn ta thì cúng cây cho tu viện. Sau này có ai hỏi thì ta có thể nói rằng tu viện này tên là vườn cấp cô độc với cây của Kỳ Đà. Ông có chịu không? Tu Đạt Đa rất hoan hỉ. Chàng hân hoan thấy Thái tử Kỳ Đà chịu đóng góp vào công cuộc hoằng pháp lớn lao này. Chiều hôm sau, chàng đã rước Thái tử đi thăm Đại Đức Xá Lợi Phất, để Thái tử được thấy nhân cách của thầy và được nghe thuyết pháp. Sau đó, cả ba người cùng đi đến khu vườn mà Tu Đạt Đa vẫn gọi là Kỳ Viên, dù chàng đã đứng tên làm địa chủ.
Tu Đạt Đa hỏi ý kiến thầy Xá Lợi Phất và Thái tử Kỳ Đà về kế hoạch xây dựng cư xá, thiền đường, nhà giảng và phòng tắm. Chàng muốn dựng một mái tam quan trước cổng tu viện trên khoảng đất của Thái tử Kỳ Đà cúng dường để kỷ niệm và cũng để làm vui lòng Thái tử. Thầy Xá Lợi Phất đã đưa ra nhiều chỉ dẫn rất quý báu về việc xây dựng cư xá, thiền đường, nhà giảng và phòng tắm. Bởi vì thầy biết rất tường tận về những nhu yếu của các sinh hoạt tu viện, một nơi êm mát được chỉ định để làm am lá cho Phật, những con đường được vạch ra và những giếng nước được bắt đầu đào. Tu Đạt Đa khẩn khoản yêu cầu Đại Đức Xá Lợi Phất cư trú ngay tại Kỳ Viên để giúp chàng điều động công việc xây cất những tiện nghi cho tu viện. Có những buổi sáng gia đình Tu Đạt Đa mang thức ăn lên để cúng dường Đại Đức. Vào những hôm này, Đại Đức không đi khất thực, còn vào những buổi khác, Đại Đức thường mặc áo mang bát đi khất thực trang nghiêm trong thành phố. Dân chúng thủ đô dần dần biết tới Đại Đức, và từ câu chuyện Tu Đạt Đa lót vàng mua đất Kỳ Viên đã được truyền đi khắp nơi. Ai cũng biết rằng vị thương gia trẻ cấp cô độc đã mua đất của Thái tử Kỳ Đà và đang xây cất tu viện cho một giáo đoàn sẽ từ Ma Kiệt Đà tới. Thỉnh thoảng vào những buổi chiều, Đại Đức Xá Lợi Phất thuyết pháp tại Kỳ Viên và dân chúng thủ đô đã bắt đầu đi nghe khá đông. Phật chưa tới mà đạo tu của Phật đã được dân chúng hâm mộ. Bốn tháng sau, khi công cuộc xây cất đã gần hoàn tất, Đại Đức Xá Lợi Phất lên đường trở về Dương Xá đón Phật. Buổi sáng, khi Đại Đức Xá Lợi Phất về tới Tỳ Xá Ly, thầy thấy bóng dáng rất nhiều chiếc áo vàng trong thành phố. Hỏi ra, thầy biết là Phật và trên 500 vị khất sĩ đã tới Tỳ Xá Ly trước đó mấy hôm. Hiện Phật đang cư trú trong rừng lớn. Xá Lợi Phất lập tức tìm về giảng đường thăm Phật. Phật cho thầy biết là nữ cư sĩ Ambapali vừa mới tới thỉnh Phật và giáo đoàn tới thọ trai ngày mai tại vườn xoài của bà. Người hỏi thăm về cuộc hành hóa của thầy ở Xá Vệ. Sau khi nghe Xá Lợi Phất kể lại những gì đã xảy ra tại thủ đô vương quốc Câu Tác La, Phật cho thầy biết rằng hiện các đại đức Kiều Trần Như và Ca Diếp đang hướng dẫn đại chúng tu học tại Trúc Lâm, và tất cả các vị khất sĩ hành đạo trong vương quốc Ma Kiệt Đà đã được Phật thông báo nên y chỉ vào hai thầy ấy. Trong số 500 vị khất sĩ đi theo Phật, 200 vị sẽ ở lại hành đạo tại tiểu bang Videha và tại Tỳ Xá Ly, còn 300 vị sẽ theo Phật qua Câu Tác La. Mọi việc đều đã được các thầy phụ tá sắp đặt cho chu đáo. Phật cho biết ngày mốt Phật sẽ rời Tỳ Xá Ly để lên đường đi Xá Vệ, và người bảo thầy Xá Lợi Phất cùng đi với người. Được cúng dường Phật và giáo đoàn khất sĩ tại vườn xoài của mình, Ambapali rất lấy làm mãn nguyện. Bà chỉ tiếc cậu con trai của bà là Kỳ Bà đã không được ở nhà để thừa tiếp Phật cùng giáo đoàn. Cậu đang theo học ngành y khoa gần thủ đô Dương Xá. Ngày hôm qua, sau khi tới thỉnh Phật ra về, bà gặp một số các vương tử ly xa ở giữa đường. Các vị vương tử này là những người có quyền thế và bậc nhất ở Tỳ Xá Ly. Họ đi trên những chiếc xe sông mã trang sức cực kỳ lộng lẫy. Họ đón đường bà. Chiếc sông mã của bà phải ngừng lại. Họ hỏi bà đi đâu. Ambapali trả lời là bà vừa đi thỉnh Phật và giáo đoàn, ngày mai về dùng cơm trưa. Các vị vương tử đề nghị bà hủy bỏ việc mời Phật và chỉ nên mời họ. Họ nói: nếu như nàng chịu mời chúng tôi sẽ trả giá bữa cơm ngày mai là 100.000 đồng vàng. Theo ý các vị vương tử, mời các ông thầy tu thì chẳng có ích lợi và vui vẻ gì. Ambapali trả lời: quý vị vương tử chưa biết Phật nên mới nói như thế thôi. Tôi đã mời Phật và giáo đoàn của người vào ngày mai rồi. Quý vị vương tử có cho tôi cả thành Tỳ Xá Ly cùng tất cả đất đai bao quanh thành, thì tôi cũng không đánh đổi bữa cơm ngày mai cho các vị. Đừng nói là các vị trả cho tôi 100.000 đồng vàng. Thôi, tôi xin phép các vị để được về nhà sớm, để tôi lo cho cuộc đón tiếp ngày mai.
Các dương tử ly xa bắt buộc phải tránh đường cho bà đi. Ambapali đâu có biết rằng sau khi tránh đường cho bà đi, họ đã rủ nhau tìm đến Phật để xem ông thầy tu này là ai mà Ambapali kính trọng đến thế. Họ tìm đến rừng Đại Lâm, họ đậu xe ở gian rừng và đi bộ vào. Phật biết đây là những thanh niên có nhiều hạt giống từ bi và trí tuệ. Người mời họ ngồi và kể chuyện cho họ nghe. Người kể cho họ nghe về thân thế và lịch trình tu đạo của người, rồi người nói về đạo lý diệt khổ và lý tưởng giải thoát. Người biết họ cũng thuộc về giai cấp sát đế lợi, cũng thuộc về hoàng tộc như người. Nhìn họ, người thấy hình ảnh của người ngày xưa. Câu chuyện người nói vì thế rất có vẻ thân mật. Sau khi được nghe Phật thuyết pháp, các vị dương tử ly xa bừng tỉnh. Họ thấy được họ thấy được sự hưởng thụ giàu sang và quyền bính không đủ đem lại cho họ hạnh phúc. Họ tìm thấy lý tưởng cho tuổi trẻ của họ. Tất cả đều xin nguyện làm học trò tại gia của Phật. Họ ngỏ lời thỉnh Phật ngày mai đến thọ trai. Phật mỉm cười: ngày mai tôi đã được Ambapali mời rồi. Các vị dương tử cũng mỉm cười. Họ nhớ lại cuộc đối đáp giữa họ và Ambapali trước đó. Một vị nói: vậy thì chúng con xin thỉnh Phật vào ngày mốt. Phật mỉm cười chấp thuận. Tại lễ cúng dường tổ chức ở vườn xoài, Ambapali đã mời các thân hữu của bà đến để nghe Phật thuyết pháp. Một số các dương tử ly xa cũng đã được mời tham dự buổi lễ này. Ngày hôm sau, Phật với trên 100 vị khất sĩ tới dự lễ trai tăng tại trú sở các dương tử ly xa. Phật và các vị khất sĩ được đón tiếp rất long trọng. Các thức ăn được cúng dường tuy là những thức ăn chay, nhưng đều là những thức trân quý và bậc nhất. Các loại trái cây như mít, xoài, chuối và hồng táo đều đã được hái từ vườn cây của các dương tử. Thọ trai xong, Phật giảng cho mọi người nghe về giáo nghĩa duyên sinh và con đường của 8 sự hành trì chân chính. Bài giảng của Ngài làm rung động tâm can của những người nghe. 12 vị dương tử đã cầu Phật cho được xuất gia. Phật vui lòng chấp nhận họ. Trong số những người được xuất gia hôm ấy có Othada và Sunakhatta, 2 vị dương tử có ảnh hưởng lớn trong bộ tộc Lisa. Cuối buổi cúng dường, các vị dương tử trong bộ tộc Lisa khẩn khoản thỉnh Phật và giáo đoàn sang năm về an cư tại Tỳ Xá Ly. Họ hứa sẽ cất tu viện và giảng đường trong khu rừng lớn để có chỗ an cư cho Phật và hàng trăm vị khất sĩ. Phật chấp thuận lời thỉnh cầu này. Sáng ngày hôm sau, nữ cư sĩ Ambapali đến viếng Phật rất sớm. Bà ngỏ ý muốn Phật nhận vườn xoài của bà như một phẩm vật cúng dường của bà cho giáo đoàn khất sĩ. Phật nhận lời. Sau đó, Phật cùng Xá Lợi Phất và tăng đoàn lên đường đi về thủ đô Xá Vệ.